and some interesting news about what is coming next. Ok các chị em, thì chúng ta sẽ có một cái và tôi rất là vinh dự khi được là người cập nhật cho các anh chị em về những cái tình hình và những cái chiến lược sắp tới trong cái doanh nghiệp của chúng ta trong năm 2022 và những cái bước đi và những cái cột mốc mà chúng ta sẽ đạt được trong năm nay. So we will start with a short update about we are doing a relaunch from our website, so there will be a new website in February. End of February, we will launch a new setup, a new design that we are working on parallel. And I saw already the first version, so I'm really looking forward to see the final version. Ok chị em, thì trong năm 2022 này, đầu năm nhất chúng ta sẽ làm đó là chúng ta sẽ tập trung cập nhật và phát triển website của mình lên một cái tiêu chuẩn nó đẹp hơn. Chúng ta sẽ có những cái setup nó thuận lợi hơn, chúng ta có những cái thiết kế mà nó đẹp mắt hơn, và tất cả những cái điều này thì nó sẽ được làm song song với nhau để làm sao mà trong cái tháng 2 này chúng ta sẽ ra mắt một cái diện mạo hoàn toàn mới với những tính năng thật sự là thân thiện và dễ dùng. Another interesting topic is the ZENIQ app. We have in the ZENIQ app also some new implementations that we are working on. We have at the moment over 40,000 downloads, and I think this is for the short time quite good, and we are very happy about it. Ok, và tiếp theo nữa, một cái ứng dụng nữa mà các chị sẽ rất là thích, đó là cái ứng dụng điện thoại di động, và nó đã được tích hợp rất nhiều những cái công nghệ và tính năng trong cái dự án của chúng ta, trong doanh nghiệp chúng ta, để anh chị có thể theo dõi một cách rất là thuận lợi, rất là dễ dàng. Đặc biệt là khi mà chúng ta mới vừa upload lên trên những cái chợ mà download app thì đã có hơn 30.000 lượt download, thực hiện rất là nhanh chóng của chị em, thì rõ ràng luôn cái sự hưởng ứng của một cộng đồng rất lớn đối với cái dự án của chúng ta, và đó là điểm tôi cảm thấy rất là hài lòng. Important also, we will have in the ZENIQ app, we will have the minting function that we have in the hub or in the back office in the ZENIQ app. This is a new and very interesting feature that we will implement now in the next few weeks. So latest by end of February, we will have this minting function directly in the ZENIQ app. Và một cái cập nhật nữa trong cái app ZENIQ của chúng ta, đó là tính năng minting. Cái này mình sẽ thấy trong cái ứng dụng ZENIQ của chúng ta, và trong những cái hub của chúng ta là một cái chức năng mà chúng ta có thể khai thác và đúc ra những cái đồng ZENIQ, và đó là một cái điều mà cũng rất là hấp dẫn, mà tôi biết rằng rất nhiều anh chị em đang chờ đợi cái tính năng này trong khoảng thời gian rồi. So what we also did is another approach that we have, a new one. You know that we did this wrapping from the ZENIQ coin to the Ethereum blockchain, this wrapping. We wanted to do the same for the Binance Smart Chain, but we changed the strategy, and there will be a new model that we will launch, and you will hear about that in the next 2 days. So we did the video, an official video with all these new updates, and the video will be on Friday launched. So I don't want to say everything now in the video, but in Friday you will hear how we have the new solution for, instead of wrapping, what the app can do then in the future. And this is also a new feature that we are implementing. On Friday you will hear it. Và một điều đặc biệt nữa anh chị em là chúng ta sẽ có những cái chiến thuật, những cái chiến lược, và chúng ta cũng sẽ hé mở một chút xíu nữa về cái sàn giao dịch của chúng ta. Và đặc biệt anh chị em, tôi cũng không muốn là người spoiler cho cái điều này, bởi vì khoảng chừng thứ 6 này chúng ta sẽ có một đoạn video rất là đặc biệt, sẽ chia sẻ một cách rất là chi tiết với những hình ảnh rất là đẹp mắt cho các anh chị thể sử dụng mà mình truyền thông ra ngoài về những cái giải pháp, những cái tính năng, những cái ứng dụng mà chúng ta sẽ được cập nhật trong thời gian sắp tới. Và thì tôi chỉ bật mí chút như vậy thôi, thì mong rằng anh chị sẽ chờ đợi cái video đó để chúng ta có thể cảm nhận được nhiều hơn, rõ ràng hơn về mặt hình ảnh. Another interesting update is the ZENIQ Smart Chain. We will have the ZENIQ Smart Chain launched in February. This is now confirmed. It's already since a few weeks in review, and we will put our ZENIQ Smart Chain then online. And this is also a big milestone, and I'm really happy about it.
Và một cái điều nữa chúng ta sẽ cập nhật các anh chị luôn trong năm nay, đó chính là cái ZENIQ Smart Chain. Và đây là một cái điều mà chúng ta đã nói rất nhiều lần, nhưng mà chúng ta sẽ chính thức được giới thiệu và ra mắt vào tháng 2 này. Chỉ có khoảng chừng hơn 2 tuần nữa là chúng ta sẽ hoàn thành cái việc chuẩn bị cho cái ZENIQ Smart Chain của chúng ta, và sẽ được công bố trực tuyến. Đây là cái điều mà chúng tôi cảm nhận là cũng rất là hài lòng, bởi vì mình đã đạt được cái cột mốc mà mình đề ra trong thời gian lúc trước đó, mình đề ra và mình đạt được rồi. The ZENIQ Smart Chain is actually the blockchain, which is the second layer under the ZENIQ blockchain. And this ZENIQ Smart Chain is able to produce smart contracts. So with these smart contracts, we can do tokenization, we can start NFTs. So all these projects that are coming are based on this ZENIQ Smart Chain. Và cái ZENIQ Smart Chain nó đúng ra nó là một cái lớp kỹ thuật thứ hai mà được xây dựng trên nền tảng của lớp kỹ thuật thứ nhất. Và với cái lớp kỹ thuật thứ hai này là cái second layer này, chúng ta sẽ có thể tạo được cái hợp đồng thông minh nè, chúng ta có thể là token hóa nè, chúng ta có thể làm ra rất nhiều những ứng dụng khác liên quan đến nền tảng kỹ thuật, và có thể đưa thêm những cái ứng dụng khác nữa, hay là cái sự tích hợp những cái kỹ thuật khác nữa vào trong cái nền tảng Smart Chain của chúng ta. Great. Another update, the ZENIQ Swap. This is the exchange that we announced already in our big event in October. And the ZENIQ Swap is the exchange that we are planning, which is, let's say, the base is the ZENIQ Smart Chain. And on top, we have the ZENIQ Swap. And this exchange is able to change different tokens from the Smart Chain to for example, Avinok, Tupan, all the different new projects which are coming, NFTs, tokens from other tokenization projects, and this is in the making. So the technical part is nearly finished, but now we need to do all these implementations for the ZENIQ Swap so that this exchange is running. We have to do all these pairings so that you can change between these tokens. So this implementation will take a little bit, but I think in beginning of Q2 we will be ready. So April is the start for the ZENIQ Smart Chain, for the ZENIQ Swap, and then we can start to change already between different tokens. Ok anh chị, thì ngoài cái mảng là chúng ta có sàn giao dịch của ZENIQ là ZENIQ Exchange, chúng ta còn có một cái nữa là cái sàn ZENIQ Swap. Thì cái sàn swap này là cái điều mà chúng ta đã công bố từ hồi tháng 10 năm ngoái các anh chị em. Một cái sàn swap là một cái nơi mà chúng ta có là một cái sàn phi tập trung. Cái sàn swap là cái sàn phi tập trung để chúng ta có thể lên đó mình giao dịch, mình sở hữu, và mình có thể làm rất là nhiều việc trên swap, để chúng ta có thể chuyển đổi sang những cái đồng tiền khác như là Avinok, Tupan, hay là những cái đồng tiền trên cái nền tảng của cái chain khác, thì chúng ta vẫn có thể là mình swap được. Và nói về mặt kỹ thuật thì chúng ta đã hoàn thành cái mặt kỹ thuật rồi. Tuy nhiên chúng ta còn có một vài điểm nhấn nhá để chúng ta có thể hoàn thiện hơn cái sàn swap này cho nó mang chất hoàn thiện nhất. Và dự kiến là chúng ta sẽ chạy thử cái sàn này trong một khoảng thời gian, và kết thúc chương trình chạy thử đó chúng ta sẽ có thể đủ tiêu chuẩn để mà ra mắt cái sàn này vào cái sàn swap này vào quý 2 của năm 2022 các anh chị em, là khoảng chừng tháng 4 5 6 là mình sẽ hoàn thành và ra mắt cái sàn swap này. Then important also, we will have a listing. We will have the listing of the ZENIQ coin, not the token. The ZENIQ coin will be listed in a centralized exchange so that you can change the coin with Ethereum or Bitcoin or Tron or whatever. And this will be in the next 3 weeks. It's now in the implementation phase. And in the next 3 weeks, we will have our coin on a centralized exchange. I cannot tell you the name now, but this is in the work, and it will be launched as soon as we are ready with the implementation. Rồi việc thứ ba, một cái việc nữa mà chúng ta sẽ cập nhật chi luôn là cái quá trình mà chúng ta sẽ public cái sàn này, sẽ công bố cái đồng tiền này chúng ta ở trên những cái sàn giao dịch tập trung. Cái sàn giao dịch tập trung là những cái sàn không phải là sàn swap, chỉ là những cái sàn giao dịch bình thường mà chúng ta đang giao dịch bình thường ngày nay thôi. Thì chúng ta sẽ chưa có nói cụ thể là chúng ta sẽ đưa lên cái sàn
chính thống nào, nhưng mà cái điều này sẽ xảy ra sau 3 tuần nữa, bởi vì tất cả mọi cái đang hoàn thiện. Ở đây chúng ta không phải là mình đưa cái đồng ZENIQ token, nhưng mà mình đưa cái đồng ZENIQ coin luôn chị em, coin luôn, cái đào ra cái sản phẩm thật luôn, cái sản phẩm cuối cùng luôn, mình đưa trên sàn để mình có thể giao dịch, mình trao đổi sang Bitcoin, sang Ethereum, sang những đồng tiền khác. Và chúng ta đang ở trong giai đoạn hoàn thiện và sẽ hoàn thành sau 3 tuần nữa. Sau 3 tuần nữa chúng ta sẽ chính thức được giao dịch ở trên những cái sàn chính. Yeah. Next information is there are two important ones: the staking and also the ZENIQ hub delivery. So these 2 points I still want to mention. The staking is actually technically more or less ready. We are now working on the implementation. We need to have the test phase still, that everything is running perfectly. So I think with a little bit of buffer, latest on middle of February, we will start with the staking. And so we are also looking forward to have this technology ready to start a new phase. Ok, tiếp theo nữa là vấn đề về staking và cái việc mà mình sẽ giao cái thiết bị ZENIQ Hub của chúng ta. Thì đầu tiên nhất là về cái staking. Thì với vấn đề staking là chúng ta đã trong giai đoạn đang trong và sắp sửa kết thúc giai đoạn testing, và chúng ta dự kiến sẽ hoàn thiện nó vào đầu tháng 2 và chính thức để có thể triển khai nó và cho các anh chị em sử dụng vào khoảng tuần thứ 2 của tháng 2 năm 2022. Thì đây là một cái phương pháp để các anh chị em có thể tận dụng một cách tối đa những cái tài sản của mình trong tất cả những cái giai đoạn của thị trường, chúng ta có thể kiếm thêm lợi nhuận các chị em ha. And last but not least is delivery of the hub. So delivery of the hub, there are some news that I will also say on Friday. There are some upgrades of the hub, and also the whole team, the suppliers, the manufacturing, the companies of different pieces that we are ordering, and our company itself that are actually building the device. We increased really fast. Of course, also the situation of the chips was not the easiest last year, but it's getting better now. And we will start with test deliveries already in end of January, because we have a lot of countries around the world, and we want to be sure that the delivery is working. And the first big batch is going out in February. Everybody who ordered before July 2021, so from beginning of the blockchain in February 2020 until July 1st of July 2021, all these people will get the hub delivered with the first batch. And then in end of March, beginning of April, there will be the second batch. Okay. Và tiếp theo nữa mình nói về một cái điều rất là quan trọng mà các anh chị em cũng đang rất là quan tâm và đang hỏi thường xuyên, đó là cái việc mà mình giao hàng cái thiết bị ZENIQ Hub. Cái thiết bị ZENIQ Hub là cái thiết bị mà trên màn hình của anh chị em đây, là cái thứ mà chúng ta đã được cập nhật, chúng ta đã xử lý qua rất là nhiều những cái khâu cung ứng, rồi chúng ta sản xuất, chúng ta lắp ráp. Và chỉ biết mà và trong năm ngoái thì chúng ta gặp một cái vấn đề, đó là vấn đề chia sẻ anh chị luôn, đó là vấn đề về những cái con chip điện tử để gắn vào trong cái thiết bị của chúng ta đó, nó bị khan hiếm hàng bởi vì cái đợt đại dịch. Nhưng mà năm nay thì mọi việc sản xuất nó đã quay trở lại, và những cái đơn hàng của chúng ta đã bắt đầu được xử lý, được lên máy rồi, chuẩn bị tất cả đều đang được sản xuất ra một cách rất là đều đặn các anh chị em. Và dự kiến là cái lô hàng đầu tiên đó nó sẽ xuất xưởng và chuyển ra trên toàn thế giới, tất cả mọi người đặt hàng từ giai đoạn đầu tiên chúng ta nói về cái thiết bị này cho đến ngày 1, những ai đặt hàng trước ngày 1 tháng 7 năm 2021 thì chúng ta sẽ nhận được cái lô hàng trong cái đợt ship hàng đầu tiên này. Còn những anh chị em nào mà chúng ta đặt hàng sau cái khoảng thời gian đó thì chúng ta sẽ nhận được cái lô hàng thứ hai. Cái lô hàng thứ hai dự kiến sẽ xuất kho vào cái khoảng chừng đầu tháng 3, cuối tháng 3 và đầu tháng 4 các anh chị em ha. Khoảng giai đoạn đó thì chúng ta sẽ có cái lô hàng thứ hai cho các anh chị em. Yeah, I think it's a lot of updates, and I hope that you're happy about the news, and that we will have an amazing 2022. A lot of things are in
in the pipeline that I cannot talk now, but we will try now to do every month an update so that you know what is happening and what is going on, how is the process, how are we doing, what are the launch events. We are planning again in September a ZENIQ event, and as I talked also with Mark and with Berna from Sophia, also this traditional October event again for Sophia. Ok các anh chị em, và nói một chút xíu nữa về cái quy trình phát triển công ty thì chúng ta cũng có một vài cập nhật nữa. Chúng ta đã vừa cập nhật rất nhiều thông tin về cái sự phát triển những cái sản phẩm, những cái chiến thuật, và một điều nữa mình cập nhật cuối cùng là về những cái sự kiện. Thì năm nay chúng ta cũng sẽ có những cái sự kiện đặc biệt và chúng tôi dự kiến rằng là chúng tôi sẽ tổ chức những cái buổi như thế này ít nhất là một tháng một lần, để có thể cập nhật cho các anh chị em tình hình của công ty trong cái tháng vừa qua là như thế nào. Và khi chúng ta có lịch cụ thể thì các anh chị em sẽ được biết cái lịch mà chúng ta sẽ họp với nhau và sẽ cùng cập nhật cái sự phát triển của công ty trong suốt cái thời gian qua một cách liên tục, để cho chị em biết rằng là chúng ta đang vận hành và vẫn đang tiếp tục đi đến những cái một cột mốc về mục đích của mình. Và sự kiện của chúng ta trong năm nay sẽ là một sự kiện tổ chức vào tháng 9, dự kiến là một sự kiện chính thức và sự kiện truyền thống chính thức của ZENIQ anh chị em ha. Chúng ta sẽ có rất là nhiều những cái diễn giả và chúng ta sẽ có anh Mark cũng sẽ tham gia, và đó là sự kiện mà được quy tụ rất là nhiều những cái thành viên trên toàn thế giới cùng đến tham dự cái buổi đó. Okay. So, Erwin, white paper. When we can expect the white paper? White paper is at the moment in review, so we finished already, but we are working with one of the big four, and as soon as this is finished with the review, I guess it will be middle of February after the whole white paper is reviewed, and then I think we can share it. Yeah, but yeah. This is, I mean, you know that the white paper is a nice add-on, and it was a big hype for ICOs to do a white paper, which was a nice marketing tool because there was not a real project. But anyway, we decided to finalize this and have the proof of one of the big four. And as soon as this is reviewed and stamped, we will publish it. Ok, nói về cái white paper thì cái white paper là một cái công cụ mà nó thiên hướng về marketing nhiều hơn các chị em ha, nó chứ không nhất thiết là nó phải đi mạnh về cái chiến thuật lâu dài của mình. Cái white paper là như vậy. Cái khái niệm về white paper nó được rất thịnh hành trong những cái giai đoạn mà người ta ICO, nhưng mà mình thì mình không ICO đồng tiền này, nhưng mà để mà cái yếu tố lên sàn, những sàn lớn thì chúng ta vẫn sẽ tuân thủ theo cái việc họ yêu cầu cái white paper thì chúng ta vẫn sẽ làm. Nhưng mà cái white paper của chúng ta thì đang trong giai đoạn là mình cân chỉnh lên kênh em và sẽ được một trong những cái tổ chức Big Four là bốn cái công ty làm về kế toán kiểm toán lớn nhất trên thế giới. Một trong 4 công ty đó họ sẽ kiểm tra, họ sẽ xem xét lại và họ sẽ hoàn thành cái bản chính thức của chúng ta vào có thể là cuối tháng 2 năm 2022. Thì sau khi cái bản chính thức đó được đưa ra, sau khi đã được chỉnh lại tất cả mọi cái thông tin thì một cách hợp lý để mà đúng tiêu chuẩn thì chúng ta sẽ được công bố cho các anh chị em và để mọi người có thể chia sẻ với cộng đồng vào đầu tháng 3 năm nay. So Erwin, do you cover the GitHub listing story or? No, GitHub is actually, I don't know if most of the people know what it is, but if you are not on GitHub, you cannot list the coin. So this is, so to list the coin, as I said, what we are doing, you need to be there. And so this is actually a step that we did already. And now the exchanges can use this the code, and then from this code, they can list the coin. And then what is the result out of this? That as soon as you're listed, you are on CryptoCompare, you are on CoinMarketCap. So this is like the result as soon as you're listed. So this will go automatically. So I guess in the next 3 weeks, the process is done, and then everything automatically is a connection. Yeah. Ok, các anh chị em sẽ hỏi là một số người họ hỏi là thế GitHub mình đã có thông tin trên GitHub chưa? Thì có thể là các anh chị em cũng hỏi bởi vì quan tâm, hoặc cũng một số chị em khác thì sẽ không hiểu GitHub là cái gì. Thì sẵn là mình giải thích luôn, GitHub là một cái công cụ, một cái kênh của cộng đồng mà mình có thể đưa những cái thông tin mà public một cách
công bố những thông tin trên đó về mặt kỹ thuật. Thì khi đưa một cái đồng tiền kỹ thuật số lên trên cái sàn nào đó thì cái sàn này sẽ yêu cầu mình công bố cái thông tin một cách cởi mở, một cách mở ra ở trên GitHub để cho cộng đồng người ta biết, để cho người ta có thể lên đó người ta soi, người ta xét, làm nhiều thứ, và để cho một cái sàn đó người ta có thể dùng cái thông tin kỹ thuật đó người ta đưa vào trong cái sàn của họ, thì mọi người cũng có thể lên sàn, người ta có thể giao dịch, người ta có thể mua, người ta có thể bán. Thì đó chính là cái thông tin về GitHub. Thì thưa anh chị, thì cái GitHub nó chỉ phục vụ cho chúng ta trong cái giai đoạn mà chúng ta list lên trên cái sàn nào đó thôi, và khi người ta đã list xong rồi thì cái GitHub đó là gần như là nó cũng không còn cái tính năng gì khác ngoài tính năng là lên để mình xem mà mình tham khảo. Thế thì ngày hôm nay thì để mà phục vụ cho việc lên sàn thì chúng ta đã hoàn thiện cái GitHub rồi ha, đã xong rồi, đã đưa lên thông tin lên sàn rồi, và sàn họ đã dùng cái thông tin trên GitHub để họ có thể xem xét rồi, nên các anh chị em vẫn có thể lên trên đó để chúng ta tham khảo và xem, nó vẫn còn trên đó. So Erwin, can we say within the first quarter, yeah, that we have a lot of things in place where the world can see, wow, they have a real blockchain, they have a smart chain, they have a swap chain, yeah, beside of all the other things in our ecosystem, so that the world can see, wow, yeah, so this is really step by step developed and done. Yeah, so I think this is the right thing, no? Yes, absolutely. I think it was a little bit of a delay because we were growing quite fast, and we had just in the last in the last few weeks and 1.5 months, we got 50 new people in the company. And with 50 new developers, you need the onboarding, you need to put in infrastructure, you need to see how it works, put it in the right team, see the skills, see if it works. And so there was a lot of implementations that we did, but it was necessary to do it. And although we did the step back, now we will do 2 steps in the front. Now a lot of things are coming one after another one, because now the train is really going. And I think this is like a very exciting time now, yeah. Yeah. Okay. Một câu hỏi đặt ra nữa là mọi người đều biết là chúng ta có cái sàn exchange, chúng ta có swap chain, chúng ta có smart chain, chúng ta đang phát triển một cái từng bước một. Vậy thì câu hỏi đặt ra là những cái hệ sinh thái khác chúng ta như thế nào, và mọi người người ta có quan tâm không trong quá trình phát triển vừa rồi, thì anh nói cập nhật thêm về cái đó hay không? Ok, thì tôi cũng sẽ nói luôn. Thì các chị thấy rõ ràng là có thể chúng ta sẽ trong thời gian vừa qua các chị sẽ cảm nhận rằng mình sẽ có một chút xíu gì đó nó mang chất trì hoãn, đúng không ạ? Nhưng thật ra không phải như vậy, không phải là mình trì hoãn đâu, bởi vì trước đó mình đi quá nhanh. Là thực ra trong giai đoạn khoảng chừng là hơn 1 tháng rưỡi trước, thì tất nhiên là dính vào những cái thời điểm mà cuối năm rồi, chúng ta lại có lễ lộc, rồi chúng ta lại có những cái việc khác, thành thử ra mình thấy cái thời gian nó trôi qua rất nhanh mà chúng ta lại chưa có những cập nhật gì mới thêm hết. Bởi vì sao? Bởi vì cũng về yếu tố là thời điểm, và yếu tố nữa là yếu tố là trong thời gian hơn 1 tháng rưỡi qua là chúng ta có 15 nhà đầu tư rất lớn, họ đã đưa vào cái sản phẩm của họ, những cái dự án của họ vào trong cái dự án của chúng ta, để làm sao chúng ta có thể phát triển cái nền tảng của họ trên cái nền tảng của chúng ta. Và tất cả những cái điều đó nó đang được hoàn thiện dần dần, các anh chị em, đang được hoàn thiện dần dần. Và tôi cũng sẽ nói chuyện luôn là chuyến tàu này đã đi rồi, mọi cái đều đã vận hành rồi, tất cả mọi cái đều đã vào khuôn phép, và tất cả chúng ta đang di chuyển một cách rất là đều đặn hơn là trong suốt thời gian vừa qua. Các anh chị em, chúng ta không có bị trì hoãn gì hết, chẳng qua là chúng ta trong thời gian đầu mình đi quá nhanh, bây giờ mình đi với tốc độ là cũng nhanh nhưng mà không nhanh như thời gian đầu, thì các anh chị cảm nhận là nó hơi chậm lại, không phải, chúng ta vẫn đang đi rất nhanh, các anh chị em ạ. Erwin, I think very interesting also for the Vietnam community is to understand a little bit the difference between the smart chain, the second layer, then the swap chain, and the decentralized exchange. Yeah, but I think many people expecting last year, no, there's an exchange coming like Uniswap or PancakeSwap, decentralized, that's it. Yeah, and then a lot of things are changed. Yeah. To smart chain, swap chain, exchange. Yeah, so a bit the difference, and also the swap chain, when can this be ready? So as the first part of these 3. So there is a ZENIQ blockchain. This is the first layer. The ZENIQ blockchain was created to have this decentralized system where you have a device, and the device is minting the coins, the ZENIQ coins. So this is the first layer.
And based on that, we developed this technology, which is at the moment unique. It's not existing in this way, so that you have approximately 2%, I think 2 or 3% of mining, and the rest is minting. And because of that, you have also this mining possibility and the minting. And the minting is just on the ZENIQ hub. And the ZENIQ hub is producing the coins. And on the coins, you have, let's say on this blockchain, you have this decentralized exchange, the ZENIQ exchange. And this is related with the current coins. So there's a burning system behind it on this decentralized exchange. And this is working like every time when you're doing a trade, there is a coin that you have, and the coin is automatically, this trade, this fee is buying ZENIQ coins. And this fee is buying ZENIQ coins, so the price is going up. And what is happening, so the total amount of coins, the maximum amount of coins is also happening, that it's reduced. Why? Because after you are buying the coins through this trade, it's destroying, it's burning the coins. So the maximum supply is going every time a little bit less if they are doing more trades. And this is good because then the price of the value of the coin is going up. And so everybody will be happy. Okay. Rất là nhiều anh chị Việt Nam đã đặt câu hỏi là cái sự khác biệt giữa cái smart chain rồi cái swap chain rồi những cái sàn phi tập trung là như thế nào, đúng không? Mà rồi cái tại sao mình gọi là cái mình của mình là cái smart chain, tại sao là như vậy, mà cái mình đã tạo ra cái smart chain và cái swap chain của mình là cái gì, thì anh có thể giải thích được không ạ? Ok các anh chị em, thì mình giải thích luôn ha. Cái này nó mang thiên tính chất về kỹ thuật chút xíu các anh chị em. Thứ nhất luôn là mình hiểu về cái nền tảng ZENIQ của chúng ta là gì. Cái ZENIQ blockchain là cái nền tảng kỹ thuật lớp thứ nhất. Ở cái lớp thứ nhất này là chúng ta có thể sử dụng cái thiết bị là cái ZENIQ hub màn hình trên màn hình của chúng ta để chúng ta có thể khai thác đúc đồng coin này các anh chị em. Nhưng mà tính chất kỹ thuật của mình đó thì sẽ có khoảng từ 2 đến 3% đồng tiền của chúng ta sẽ được tạo ra nhờ vào yếu tố là mình đào, tức là một cái thuật toán mà mình sẽ phải sử dụng điện năng để chúng ta có thể tạo ra cái lượng coin đó, và số phần còn lại là chúng ta sẽ sử dụng là minting là mình sử dụng cái công cụ thiết bị là ZENIQ hub để mình mint, mình tạo ra cái đồng mới. Và cấu trúc minting này nó sẽ được thực hành và được lập trình trên một cái nền tảng hợp đồng thông minh mang tính chất là phi tập trung như thế này. Khi mỗi lần mà chúng ta lên trên một cái sàn của chúng ta, mà cái sàn swap tên đó, mình swap từ cái đồng này sang cái đồng kia, là mình giao dịch cái sàn này đồng này sang đồng kia, thì cứ mỗi lần mình làm như vậy thì nó sẽ có một cái phí. Các anh chị em nào mà tham quan những cái phải tham quan mà tham gia vào thị trường này trong khoảng thời gian thì sẽ biết là những cái sàn khác nó sẽ có cái phí gas, thì bên mình sẽ có cái phí, chúng ta sẽ không gọi là phí gas mà là cái phí khác, mà là phí giao dịch đi. Thì với cái phí giao dịch này các anh chị thấy mà biết dùng để làm cái gì? Cái phí giao dịch này được dùng để cái sàn đó ngay lập tức nó mua cái lượng đồng ZENIQ, và khi nó mua cái lượng đồng ZENIQ bằng cái tiền phí giao dịch này, cái việc tiếp theo nó làm nữa là gì? Là nó đốt cái lượng đồng mà nó vừa mua đi. Tại sao mà lại đốt? Và tại sao một số người nghĩ là tại sao đốt là làm cái gì? Nó đốt để làm sao cái trữ lượng, cái max supply là cái tổng lượng cung của đồng tiền này trên thị trường nó giảm xuống. Thế điều này nó tốt không? Điều này tốt ạ. Điều này tốt bởi vì nó đang từ từ nó làm giảm cái nguồn cung xuống anh chị em và tạo ra cái sự khan hiếm. Nói cách khác là khi càng có nhiều người lên sử dụng, càng có nhiều người swap, càng có nhiều người sử dụng, càng có nhiều người họ lên đây họ giao dịch với nhau, càng có nhiều cái phí này tạo ra thì càng có nhiều đồng ZENIQ bị đốt đi. Và khi cái nhiều đồng ZENIQ bị đốt đi thì giá trị đồng ZENIQ nó tăng lên. Và đó chính là cái lý do tại sao mình gọi cái này là cái smart chain này, bởi vì tất cả một cái đều đang hoạt động một cách rất thông minh. Fantastic. This was a long step. Erwin, are you finished this was with that? just the first layer. This was just the first layer. So the second layer, just as explanation, because I heard some wrong wordings. So the first layer is the ZENIQ blockchain. The second layer is the ZENIQ smart chain. Yeah, smart chain is the second one. Yeah, and the exchange is the ZENIQ swap. This is a very similar like Uniswap, it's ZENIQ swap, and the other one is the ZENIQ exchange, is the one which is running on the device. Yep, that's what I'm saying. Okay, no, because I heard a ZENIQ swap chain. This is not existing. No. Okay. No, all good, all good. So yeah, perfect. Okay. And actually, the second layer is
is done for the smart contract, and with the second layer we are focusing on the tokenization, on the NFTs. This is all on the second layer, and are opening all these doors for this. Ok anh chị em, và sau khi mình đã hoàn thành lớp thứ nhất về cái khía cạnh là mình đã tính toán được cái thuật toán để mình xử lý cái đồng tiền đó, thì chúng ta sẽ đến một cái lớp thứ hai về kỹ thuật. Với cái lớp thứ hai về kỹ thuật này thì chúng ta có thể đưa ra những cái ứng dụng khác mà chúng ta có thể làm việc với cái dự án của chúng ta, và đặc biệt là cái việc token hóa và cũng như là cái NFT là hai cái ứng dụng tiêu biểu nhất trong lớp thứ hai này. Perfect. Okay. And the swap chain, the kind of Uniswap, when can this start with transactions and swappings for the community also? There is no swap chain. There is a ZENIQ swap. This is an exchange. Sorry. That's what I mean. That's what I mean. Yeah. So this is technically already in the last phase. We just need to do all these implementations, all these rep tokens, so that you can change between different tokens, because it doesn't make sense if I'm ready and I put just one token, you cannot change. So we need to implement, to put different tokens on this platform so that people have this usability, and to implement already different tools. This takes a little bit of time because you need to, let's say, have all these special gadgets and add-ons so that people can play a little bit with it. Ok anh chị em, thì tất cả những cái việc này chúng ta sẽ làm sau khi mình đã hoàn thành cái lớp kỹ thuật thứ hai rồi, chúng ta sẽ đến cái giai đoạn cuối cùng là chúng ta hoàn thiện tất cả mọi cái để làm sao mọi người có thể sử dụng tất cả những cái nền tảng của chúng ta theo một khía cạnh là hoàn toàn. Người ta có thể lên đây, người ta ứng dụng, người ta giao dịch, người ta sử dụng, người ta có thể làm rất nhiều cái trên đây với cái nền tảng của ta ở khía cạnh cuối cùng này, thì khi đó nó gần như là hoàn thiện anh chị em ha. Yeah, okay. Super updates, and thank you very much for being here. Like we heard, there will be a video within this week, in the end of the week, with these updates, I think compressed in a nice video to share to everyone. Right? Perfect. Yeah. So actually, you got already a lot of information in advance, and so please wait to share this video until let's say on Saturday maybe, or Friday after the official video, and so you are pre-informed. And I say hi to the big community in Vietnam. It's a pleasure, and I'm sure that I will visit very soon Vietnam. Yeah. Okay, các anh chị em. Ok các anh chị em, thì các anh chị em cũng đừng có bị bấn loạn bởi vì cái lượng thông tin chia sẻ cập nhật nó quá nhiều rồi, nhưng mà vì chúng ta đang có một cái video đã được làm ra cho các anh chị em để chúng ta có thể xem nó và chúng ta có thể hình dung như thế nào, và cái video đó sẽ được hoàn thành vào thứ Sáu, thứ Bảy này, để các anh chị em có thể sử dụng và các anh chị em có thể chia sẻ cho mọi người. Đó là một điều mà chúng ta cũng rất là mong chờ. Rất tất nhiên thì các chị em cũng đừng có lo ngại về cái việc là mình không có nhớ hết những điều này, bởi vì cứ chờ đó và cái video đó nó sẽ được chia sẻ cho các anh chị em để chị em có thể chia sẻ cho toàn bộ cái hệ thống và cộng đồng của mình. Và tôi cũng xin được cảm ơn các anh chị em, và đây là lời của anh CEO thì cảm ơn các anh chị em người Việt Nam rất nhiều, và có cơ hội để được gặp các anh chị em ngày hôm nay, và cũng sẽ mong một ngày nào đó chúng ta sẽ gặp nhau trực tiếp để tôi có thể gặp các anh chị em và trực tiếp bắt tay các anh chị em và làm việc cùng với các anh chị em. Yeah, thank you very much. Thank you very much for being here and sharing this with us. Let me use the opportunity here to congratulate the latest diamond from Vietnam, Richard Nguyen. On 17th of January, he hit the diamond rank. So yeah, next rank, double diamond. Yeah, welcome. So we will communicate with all the team leaders in the next few days also for strategies to prepare the second phase, also the staking tip model, to understand better and to come into this year 2022 with the massive momentum, and to create from Vietnam. This is the #1 country in Asia, definitely. You can see it also in the number of people today alone here short term, to target to move all over Asia and the rest of the world for sure, to create the most fantastic community
yeah, with ecosystem with a lot of usability, yeah, ZENIQ swap, a smart chain, exchange, card, everything what millions of people needing. And that is the fantastic long-term business opportunity. And thank you for being here. And again, thank you very much for the CEO of ZENIQ Technologies, Erwin Doctor. There's a lot to do for sure. Thank you for being here. Ok, cảm ơn các anh chị em rất nhiều, và tôi cũng xin được kết thúc cái buổi nói chuyện ngày hôm nay bằng chúc mừng một cái lãnh đạo Việt Nam là cái bậc Diamond. Thì hồi nãy anh nói tên thông dịch không nghe rõ là tên gì, phát âm không nghe rõ, nhưng mà chúng ta sẽ đang bước vào giai đoạn thứ hai của chị em, và trong thời gian sắp tới chúng ta sẽ có những cái buổi như thế này. Chúng ta sẽ nói nhiều hơn nữa về chiến thuật, về chiến lược, về cái mô hình staking như thế nào, và cách tận dụng hết tất cả những cái dự án để chúng ta có thể có được một cái năm 2022 thật là xuất sắc anh chị em. Và cảm ơn các anh chị em vì thời gian của mình đã lên đây để dự cái buổi họp này, để cùng nghe những cái cập nhật của chúng ta trong thời gian vừa rồi và trong thời gian tương lai. Và hy vọng rằng trong thời gian sắp tới chúng ta sẽ có nhiều buổi hơn để có thể gặp gỡ trực tiếp và làm việc cùng với nhau. Okay, Erwin, last word for you. No, a big pleasure. Thanks for the invitation, and I hope that that I can give you some nice insights, and that I'm going with you to a nice 2022. 2021 was already good, but I think 2022 will be amazing. Okay. Ok, phải nói luôn là chúng tôi rất là vinh dự khi được gặp các anh chị em ngày hôm nay, và rất vinh dự khi được phục vụ và hỗ trợ các anh chị em. Chúng ta đã có một cái năm 2021 là cực kỳ thành công và xuất sắc rồi, và tôi tin tưởng rằng đó chỉ là phần nổi của tảng băng chìm thôi, bởi vì năm 2022 này nó sẽ còn thành công hơn như vậy rất nhiều, và mong rằng là chúng ta sẽ có được những cái kết quả tuyệt vời trong năm nay. Cảm ơn các anh chị em về cái thời gian của anh chị em đã tham dự cái buổi nói chuyện tối ngày hôm nay. Yeah, thank you very much again, Erwin. Thank you. It was a pleasure. Mr. Vance, yeah, translating, fantastic. And good evening and a fantastic start into 2022 for everyone in the room. Let's move and let's build something unforgettable. See you soon. Ok các chị em, và cảm ơn anh Erwin, cảm ơn tất cả mọi người, và chúng ta sẽ chuẩn bị chào đón một năm 2022 cực kỳ là xuất sắc, và mong rằng là năm 2022 này sẽ mang đến cho các anh chị em thật nhiều thành công, thật nhiều sự thịnh vượng, thật nhiều những cái sự phát triển vượt bậc, và đó sẽ là một cái năm tuyệt vời nhất của các anh chị em trong năm nay, và cùng nhau chúng ta sẽ gặp nhau tại đỉnh vinh quang của cái việc kinh doanh trong doanh nghiệp của chúng ta. Cảm ơn các anh chị em rất nhiều. Okay guys, yeah, see you, thanks all and all the best. See you soon. Okay. Xin chào bye bye. Và hẹn gặp lại. Bye bye. Chúc anh chị em những cái điều tuyệt vời nhất. Bye bye. Bye bye.